sẽ giới thiệu với các bạn một cách làm slime cũng rất là phổ biến, đó chính là làm slime mây nha. Và cách làm này thì mình sẽ chỉ các bạn cách làm mà không dùng đến kem cạo rau, nhưng mà chúng ta cũng vẫn có một cái cục slime mây rất là đẹp màu trắng nha. Chúng ta cùng bắt đầu thôi. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cho keo sữa vào nha các bạn. Đây là keo sữa. Chúng ta mình nghĩ là cách làm này chỉ có thể dùng keo sữa thôi nha, còn hồ thì mình không chắc lắm. Rồi ok, mình đã cho keo sữa vào rồi. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cho một ít dầu baby, dầu massage em bé nha các bạn. Chúng ta cho một ít vào, khuấy đều lên nha. Cái dầu em bé này thì giúp cho slime của chúng ta dịu hơn, thay vì chúng ta dùng lotion. Lotion thì mình đã hết rồi, nên là mình phải dùng dầu em bé nha. Tiếp theo này tôi sẽ cho nước rửa tay khô vào một ít thôi, và nó sẽ làm tăng lên độ thơm cho da của mình nha, và góp phần theo một chút xốp thì nó sẽ cần một ít phấn đánh mặt. Các bạn cho nhiều cũng được, không sao nhé. Và chúng ta cũng không thể thiếu nước sạch nha các bạn, mình đã cho một ít nước sạch vào rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ quấy đều lên để cho hỗn hợp này tan đều nha. Mình cứ trộn đều lên. Rồi, hỗn hợp của mình đã có vẻ sệt lại rồi nha. Màu lên rất là đẹp luôn. Tại vì trong cam thì mình có dùng flash, cho nên là các bạn thấy màu trắng chứ ngoài là một màu hồng nhẹ nha. Và đây chính là nhân vật chính, đó chính là sữa ấm Lifebuoy. Nó sẽ giúp cho slime của chúng ta bồng như là bạn dùng kem cạo rau vậy, nhưng mà thực ra mình không có dùng kem cạo rau nha. Mình cho một ít vào, khuấy lên. Các bạn thấy cái độ, và khi các bạn khuấy đều lên thì các bạn sẽ thấy cái độ sánh, cái độ xốp của cái độ bong xốp của nó là tuyệt luôn đây. Đó. Nếu các bạn muốn sốt nữa thì chúng ta cứ thêm vào cho bạn. Và yeah, bước cuối cùng để làm cho slime chúng ta hoạt động và tạo thành một cục slime thật là đẹp thì chúng ta không thể nào thiếu activator nha. Activator này thì mình đã có giới thiệu vào video trước rồi, thì mình pha từ cái dịch đôi lưỡi với lại nước thôi. Mình cũng không nhớ tỷ lệ nữa. Cái gì mình sẽ nói trong một video sau nha. Chúng ta sẽ khuấy đều lên. Rồi ok, slime cũng có vẻ như đã sắp thông đặt lại rồi thì mình sẽ mix bằng tay nhé, để cho slime thật là dịu hơn. Vì slime còn hơi dính trên, mình sẽ cho thêm một ít activator vô nữa. Và đây chính là cục slime khi mình hoàn thành xong. Vì hồi nãy thì mình thấy nó hơi nhỏ, cho nên là mình đã mix chung vô luôn rồi nha, để chúng ta có một cái cục bự thì là trời ơi đã luôn. Và các bạn thấy có cái độ bong xốp nó chưa nè, và cũng rất là dẻo luôn. Và nếu mà các bạn muốn làm mà các bạn muốn mình chỉ một loại slime nào khác nữa thì các bạn comment bên dưới nha, thì mình sẽ giúp các bạn làm. Và video của mình đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã xem nha. Nếu các bạn thích thì hãy nhớ bấm like, share cho các bạn cùng xem nha. Và đừng quên nhấn đăng ký kênh của mình nha, để mình có động lực để ra thêm nhiều video dạy slime mới hơn nha. Có thể là tuần sau, có thể là mấy hôm nữa sẽ cho chị các bạn làm một loại slime mới rất là đặc biệt luôn.